bạn thân mến, mình tên là Quý Bùi. Hiện tại mình đã làm bên mảng software testing được khoảng 16 năm. Thì ngoài việc đi làm công ty thì mình có dành một khoảng thời gian cuối tuần để mình đào tạo một số bạn sinh viên từ các trường đại học về lĩnh vực software testing. Thì làm sao để mình trở thành một software tester? Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Như các bạn thấy đấy, trong trường đại học, các bạn sinh viên ngành công nghệ thông tin chưa có được đào tạo một các bài bản để làm sao mình trở thành một software tester. Thực ra đây cũng là một cái nghề và mang lại cho bạn một cái thu nhập khá là tốt. Đây là một cái sơ đồ theo chuẩn quốc tế IS2KB. Thì đầu tiên mình sẽ đi theo cái phần core. Thì phần core này nó sẽ chia làm 3 level. Và cái level đầu tiên nó chính là foundation level. Thì ở cái foundation level này các bạn sẽ được đào tạo, được chia sẻ những cái kiến thức cơ bản về testing. Và ở foundation level này các bạn cũng có thể đi làm được rồi. Thì ở cái foundation level các bạn sẽ được đào tạo về những kiến thức, ví dụ như là làm sao để các bạn create một cái test plan, test case, và làm sao để mình report một cái defect, cũng như những cái kiến thức, những cái technique về testing và về mindset testing. Cái level tiếp theo đó chính là advanced level. Thì advanced level thì các bạn nào muốn theo hướng management thì có thể học về những kiến thức về test manager và mình có thể lấy chứng chỉ này. Và test analyst thì nó đi sâu về những cái kỹ thuật phân tích test một cách nâng cao hơn. Và technical test analyst thì những bạn nào mà đang làm automation và muốn lấy chứng chỉ technical test analyst thì có thể lấy chứng chỉ này ha, và nó rất là có giá trị nếu như bạn làm những công ty nước ngoài. Và cái level trên cùng đó chính là expert level. Thì ở Việt Nam mình expert level rất là hiếm, hầu như mình chưa thấy bạn nào có cái chứng chỉ về expert level là những bạn bè xung quanh mình. Và từ cái phần core này các bạn có thể chuyển hướng theo một số cái lĩnh vực, ví dụ như là security testing hoặc là automation testing. Và ngoài ra các bạn cũng có thể làm về automation tester. Thì về bản chất các bạn cũng phải apply những kiến thức cơ bản về testing thì các bạn mới test được. Về phần Agile thì những công ty theo model Agile thì các bạn có thể tìm hiểu và lấy chứng chỉ thêm về Agile testing. Về bản chất nó cũng giống như là foundation level nhưng nó sẽ rút ngắn một số cái quy trình. Đây là cái sơ đồ các bạn có thể định hướng được cái nghề nghiệp của mình nếu các bạn muốn theo hướng testing. Và tiếp theo, để những cái kỹ năng mà các bạn muốn trở thành một software tester là những kỹ năng nào? Mình có bao gồm 2 kỹ năng ha. Một là hard skill và soft skill. Và hard skill, ví dụ một số project các bạn làm về automation thì đó yêu cầu các bạn phải có những kỹ năng về technical, ví dụ như là các bạn phải biết một số cái test tool, và từ cái test tool đó các bạn có thể ứng dụng những cái language khác nhau, và ví dụ như là Selenium WebDriver hay là Robot Framework hay là Solidity hay là Cypress ha. Thì mỗi một cái test tool như vậy nó sẽ dùng những cái ngôn ngữ lập trình riêng, ví dụ như là Java, JavaScript hoặc là Python. Thì yêu cầu các bạn cũng cần phải có những kiến thức về technical, về lập trình, về ngôn ngữ lập trình. Và ngoài ra về test management tool, đa phần những công ty đều có những cái test management tool khác nhau, ví dụ như là Redmine, Mantis, Jira. Thì cái test management tool này nó giúp cho mình cái việc mà mình quản lý cái việc test của mình nó một cách dễ dàng hơn. Và cái cuối cùng đó chính là domain knowledge. Thì mỗi một cái project nó sẽ có những cái domain knowledge khác nhau, ví dụ như là về banking, về e-commerce hoặc là về autometry. Thì các bạn cũng cần phải biết, tìm hiểu, học về những cái domain knowledge của từng project để các bạn có thể viết ra những cái test case đảm bảo được cái quality của project mà mình đang làm. Về soft skill thì như các bạn biết đó, thì làm testing thì các bạn cũng cần phải có những kỹ năng phân tích ha, để mình, tại vì mình đứng ở vị trí ở người dùng cuối và mình biết được là những cái behavior, những cái hành động nào của người end user sẽ tác động trên cái project của mình, và từ đó mình apply những cái kỹ năng phân tích để mình đưa ra những cái use case cũng như test case mà nó có thể sinh ra những cái lỗi. Và cái communication skill, tại vì mình đứng ở cái vị trí QA role, QC role trong
trong một cái project, và mình phải communicate với các stakeholder, ví dụ từ customer, developer, project manager, thì cái đó mình cũng cần cái kỹ năng communicate để góp phần cho cái project của mình nó được thành công. Và cái kỹ năng soft skill đó là time và organizational management skill. Tại vì bạn đang đứng ở cái process cuối cùng trước khi mình deliver cái sản phẩm của mình cho khách hàng, thì mình phải estimate cái time cũng như là cái việc sắp xếp công việc của mình để mình delivery cái dự án, những cái sản phẩm của mình cho khách hàng đúng thời gian và đúng thời điểm. Và cái kỹ năng cuối cùng đó chính là passion. Tại vì những project nó sẽ có những cái độ phức tạp khác nhau, và các bạn phải có đam mê để khám phá những cái sản phẩm của mình, xem mà mình tìm ra những cái lỗi, mình cố gắng mình tìm ra những cái lỗi tiềm ẩn cũng như là những cái lỗi mà rất là dễ thấy. Thì đây là những cái skill mà mình cần có cho một tester. Hy vọng rằng đây là video tuy ngắn gọn nhưng mà nó cũng giúp ích cho các bạn biết rằng là cái định hình được cái nghề tester là bao gồm những cái kỹ năng gì, và các bạn có thể định hướng, có thể chọn. Đây cũng là một cái nghề các bạn có thể chọn và mang cho bạn một cái công việc khá là tốt và cũng như cái thu nhập khá là ok. Và xin chào các bạn.